mẹo về chiều dài và khoảng cách nhìn trong hình nhìn trong hình có nghĩa là anh em nhìn vào cái biển phụ bên dưới nè nếu mà có cái mũi tên này là chiều dài cha còn nếu như nhìn trong hình mà không có mũi tên là khoảng cách nè là không có mũi tên dưới chưa giống như, như trường hợp này là không có mũi tên là chọn ngay khoảng cách nhớ giùm thầy nha có mũi tên là chiều dài không mũi tên là khoảng cách áp dụng vào làm thực tế luôn rồi, đề hỏi gì đây? Biển phụ đặt dưới biển báo cấm bóp còi có ý nghĩa gì? Có nghĩa là mình coi biển phụ bên dưới này. Có mũi tên hay không? Đây có mũi tên, thấy không? Nè, hai mũi tên. Hai mũi tên có mũi tên là gì? Là chiều dài. Còn không mũi tên là khoảng cách, thấy chưa? Rồi nhìn vào cái gì? Báo hiệu khoảng cách là sai rồi, thấy không? Chiều dài là đúng nè, chiều dài là đúng nè. Đó nhìn sơ qua cái viết đáp án liền, thấy chưa? Anh em làm như vậy đi là không bao giờ sai mà anh em làm được rất nhiều câu. Câu tiếp theo nè. Rồi người ta hỏi gì chiều dài đoạn đường đó chưa nè có mũi tên nè là chiều dài thấy chưa rồi là sao mà có được bóp còi hay không anh em là không được bóp còi là người ta đang cấm bóp còi mà là không được nha rồi câu tiếp theo rồi như trường hợp này nè biển nào báo hiệu chiều dài đoạn đường đó chiều dài đoạn đường giữa cự ly giữa hai xe rồi chiều dài là có gì có mũi tên thấy không còn không mũi tên là khoảng cách nhớ cái mẹo đó đi nhìn cái biển báo phụ nha mọi người rồi có có khoảng cách gì có chiều dài thấy không là có mũi tên là đó số số một Đúng liền, không bao giờ sai. <laughs> sai đâu được mà sai. <laughs> Rồi, tiếp theo nè, thấy không? Biển nào báo hiệu là gì? Khoảng cách đó. Nhớ giùm thầy, có mũi tên là chiều dài, còn không mũi tên là gì? Là khoảng cách, đúng không? Báo hiệu khoảng cách là không mũi tên là biển số số 2. Mọi người thấy hay không? Quá hay đúng không? Nhanh gọn lẹ như vậy, khỏi suy nghĩ nhiều. Nhớ giùm thầy, biển báo phụ bên dưới có mũi tên là chiều dài, không mũi tên là là khoảng cách. Nhớ nha, chúc mọi người thi đậu nha. Cảm ơn mọi người, bye bye mọi người ơi.